Bây giờ ba đi làm rồi, mình có đi ra trang trại xem có ai là ai không? Em này, nếu mà ba quen người phụ nữ khác thì em có đồng ý không? Không, em nhớ mẹ. Lâu lắm mình chưa gặp mẹ rồi. Cháu là con của ba Hoàng. À thế à? Thế hai cháu vào trong nhà ngồi đi cho nó khỏi nắng. Tôi thấy cô không có nhà ở à? Cô mua từ đâu đến? Cháu bỏ đi từ lúc em cháu còn bé cô ạ. Có mỗi cháu nhớ mất mẹ thôi, còn em cháu thì không. Nha. Thế cô sống ở đây một mình thôi ạ? À cô ơi, cô đừng kể cho ba cháu là hôm nay bọn cháu tới đây nhá. Bọn cháu chỉ tò mò hỏi xem cô là ai thôi. Nếu mà cô nói cho ba cháu biết thì ba cháu sẽ mắng bọn cháu. Mà cô kể như thế rồi thì cháu cũng biết cô là ai nên là Cháu yên tâm, cô sẽ giữ cái bí mật này riêng của ba người mình nhá. vâng. Cô sẽ không nói đâu. Vâng, cháu cảm ơn cô. Vậy là bằng này lâu anh đấy cũng chưa kể về mình cho hai đứa trẻ biết. Để hôm nay hai đứa sang tận đây để hỏi thăm mình. Mà thấy hai đứa thương thật đấy. Mà lại còn ngoan nữa chứ. Không biết là mẹ của hai đứa có nhớ đến hai đứa không? Nhìn hai đứa thật là tội. Chị ơi, chả biết ba có bị cô ấy lừa không? Cô ấy có phải là người tốt không? Cô đang làm gì vậy? Tôi đang làm cái bếp lò anh ạ. Hót vào cái ô này anh. Đúng rồi, cô hót vào đấy đi. Tôi nghĩ thế này là được rồi. Đứa dậy rồi. Vâng. Thế con mua bánh mì này để ăn nha. Vâng. Ăn xong là dọn dẹp nhà cửa xong là học bài đi nha. Vâng. Bây giờ ba đi làm đấy. Vâng. Nhớ nha, nhớ ba dặn nhé. Vâng. Chị ơi, bây giờ ba đi làm rồi, mình có đi ra trang trại xem có ai là ai không? Có chứ, mình cứ ăn xong đi đã, xong rồi đi. Vâng. Em ăn đi. Vâng. Thế đi ra trang trại thì phải hỏi cô là thế nào chị? Em phải lo, việc đấy cứ để chị lo hỏi được. Em này, nếu mà ba quen người phụ nữ khác thì em có đồng ý không? Không, em nhớ mẹ. Lâu lắm mình chưa gặp mẹ rồi. Nhưng mà mẹ bảo chúng mình đi lâu lắm rồi. Ba không thể sống một mình như thế được, ba cũng phải cần có cuộc sống riêng của ba. Sao mẹ đi đâu đấy nhỉ? Chả biết mẹ có nhớ chị em mình không? Chị cũng chẳng biết nữa, nhưng mà năm nay rồi chẳng thấy mẹ về. Nhưng không biết mẹ đang ở đâu nữa. Bây giờ mình ăn cơm rồi mình ra trang trại đi. Đi muộn thì rất sợ cô ấy đi làm rồi lại không gặp được cô ấy. Đi chị.
rau muống với lại rau đay này của mình tốt nhanh thật đấy. Mấy hôm nữa mình phải hái để ăn mới được. Xào tỏi. Cô chào các cháu nhé. Các cháu đến đây có việc gì không? Cháu là con của bà Hoàng. À thế à? Thế hai cháu vào trong nhà ngồi đi cho nó khỏi nắng. Hai cháu vào ngồi ở kia đi, đợi cô tí. Cháu uống nước đi. Cháu uống nước đi. Cô cũng đã nghe ba cháu kể về hai cháu rất nhiều. Cô tên là Tử Yến, còn hai cháu tên là gì? Cháu tên là Hạnh, còn em cháu tên là Nam ạ. À thế à? Dạo này cháu thấy ba cháu đi làm về muộn, với cả cháu cũng không biết vì lý do gì nên là hôm qua cháu mới đi theo ba cháu ra đây thì thấy ba ở đây với cô. Cháu cũng không biết cô là ai nên là hôm nay cháu với em cháu ra đây để hỏi xem cô là ai. À thế à? Chắc là ba cháu chưa kể cho cháu chuyện cô đến đây ở, cho nên là hai cháu không biết. Thực ra là cô về đây ở cũng được một thời gian, cũng không dài lắm đâu. Vì hoàn cảnh của cô nên là ba cháu giúp đỡ cô thôi. Tôi thấy cô không có nhà ở là cô từ đâu đến? Cô cũng không phải là người đây đâu cháu ạ. Cô là người ở nơi xa. Do hoàn cảnh của cô bị người ta bắt cóc ấy. Thế là lúc đấy cô đi trên đường để tìm đường về, cô đã bị ngất, được ba cháu giúp đỡ. Và ba cháu cho cô ở tạm cái trang trại này. Thế ba cháu bảo là ba làm trang trại này lên nhưng mà ba không có thời gian. Thế là ba cho cô ở đây nhờ một thời gian cháu ạ. Thì các cháu cho cô hỏi là mẹ các cháu có hay về thăm các cháu không? Thấy ba cháu kể là mẹ cháu cũng bỏ đi lâu rồi. Mẹ cháu bỏ đi cũng được 10 năm rồi và cháu chưa thấy mẹ cháu quay lại để hỏi bọn cháu hay là liên lạc gì với bọn cháu cả. Ôi vậy à? Nhưng mà các cháu may mắn hơn cô đấy, là còn có bố quan tâm và chăm sóc. Cô thì từ nhỏ bố mẹ cô mất sớm. Cô ở với anh trai ấy. Nhưng bây giờ một thời gian khá dài rồi cô cũng chưa được gặp anh trai cô. Các cháu may mắn hơn cô nhiều đấy. Các cháu biết không? Thì cái lúc mà cô đến đây ấy, cô chẳng có cái gì trong tay đâu. Những thứ này là do ba cháu giúp đỡ cô đấy. Ba cháu đã cho cô chỗ ở rồi, giúp đỡ cô rất là nhiều. Cô cảm ơn ba cháu nhiều lắm. Mà nghe nói bà nội của các cháu cũng ốm nặng đúng không? Vâng. À vậy thì hôm nào có thời gian các cháu cho cô về nhà để thăm bà nhá. Vâng. Cháu bỏ đi từ lúc em cháu còn bé cô ạ. Có mỗi cháu nhớ mất mẹ thôi, còn em cháu thì không. Thế à? Thế cô sống ở đây một mình thôi ạ? À cô sống một mình cháu ạ. Hiện tại thì cô cũng muốn về với gia đình cô lắm. Mà gia đình cô giờ chỉ còn anh trai thôi. Bây giờ nếu cô muốn về ấy, thì lại phải điều tra một số vấn đề nữa. Bởi vì là khi cô ở nước ngoài về ấy, gửi tiền cho chị dâu thì chị dâu cô cướp hết. Bây giờ đang nhờ ba cháu là liên hệ với bên ngân hàng để tìm ra các bằng chứng thì cô mới có thể quay về với gia đình được cháu ạ. Vâng. Tôi thấy hôm nay hai đứa không phải đi học à? Cháu học chiều. À cháu học chiều à? Thế các cháu ra đây ba các cháu có biết không? Ba cháu không. Cháu chỉ ra đây hỏi xem cô là ai thôi. Ba cháu không biết đâu, ba cháu đi làm rồi. À thế à? À cô ơi, cô đừng kể cho ba cháu là hôm nay bọn cháu ra đây nhá. Bọn cháu chỉ tò mò hỏi xem cô là ai thôi. Nếu mà cô nói cho ba cháu biết thì ba cháu sẽ mắng bọn cháu. Mà cô kể như thế rồi thì cháu cũng biết cô là ai nên là Cháu yên tâm, cô sẽ giữ cái bí mật này riêng của ba người mình nhá. vâng. Cô sẽ không nói đâu. Vâng, cháu cảm ơn cô. Thì hôm nay bọn cháu cũng biết cô là ai rồi thì là xin phép
Cô chúng cháu đi về đây. Thế hai chị em đi về cẩn thận nhá. Khi nào hai đứa được nghỉ học ấy thì cứ sang đây chơi với cô. Vâng. Cô buổi sáng thì cô đi làm, còn buổi chiều cô tranh thủ ở nhà thôi. Các cháu cứ sang đây nhá. Vâng. Thế hai chị em đi về đi. Thế cho cô. Yêu cô. Cô chào các cháu nhá. Vâng. Hai chị em đi về cẩn thận nhá. Cô nhớ đừng có nói cho ba cháu biết nhá. Cô nhớ rồi. Hai cháu đi về nhá. Vâng. Vậy là bằng này lâu anh đấy cũng chưa kể về mình cho hai đứa trẻ biết. Để hôm nay hai đứa sang tận đây để hỏi thăm mình. Mà thấy hai đứa thương thật đấy. Mà lại còn ngoan nữa chứ. Không biết là mẹ của hai đứa có nhớ đến hai đứa không. Nhìn hai đứa thật là tội. Mình đang tưới dở cái luống rau kia. Phải đi tưới luôn, không là đi ra kia xem còn có gì để thu hoạch không. Ở đây họ đang thu hoạch dưa rồi, mà nhiều dưa lắm. Mình phải xuống đây hỏi xem họ có cho thu hoạch không để mình lấy một vụ mang về bán được. Em chào chị ơi, ở đây mình có cho thu hoạch dưa không chị? Có. Vâng ạ. Đấy em đi sang ra bên này này. Vâng, em cảm ơn chị ạ. Đi ra bên này này. Ở lối này có nhiều quả này, chắc là mình đặt từ đây đi. Giòn mà ngọt quá. Vườn dưa này họ chăm tốt thật đấy, còn nhiều quả nữa chứ.
Cho em tiền dưa này ạ. Tiền dưa của em hết 100. Hết 100.000 ạ. Chị ơi, chả biết ba có bị cô ấy lừa không? Chẳng biết cô ấy có phải là người tốt không? Chị nghĩ cô đấy là người tốt, tại vì cô đấy kể chị nhìn hoàn cảnh như thế chị cũng thấy thương hại. Em nhớ về đừng kể cho ba biết nha. Con đi học bài đi, không chiều đi học lại quên bài. Vâng. Nhà bà mua dưa à? Cháu lấy vào đây là bằng gì cho? Vâng vâng. Được 20 cân à? Mua cái này là 200.000. Vâng, 100.000 cũng được ạ. Xin cảm ơn bà. Bà có cái chỗ để dưa không để cháu đổ ra? Cháu lấy cái thải đổ ra đây cho bà. Bà ơi, cháu xếp xuống đây nhé. Nhà bà chuyên khu mua dưa à bà? Bà ơi, cháu xin phép cháu về luôn đây ạ. Vâng. May quá, hôm nay mình đi thu hoạch bán được hết hàng sớm, cho nên là hôm nay về sớm hơn mọi hôm. Còn sớm như thế này chắc là mình phải làm luôn cái bếp lò thôi. Mình không thể trông chờ vào anh công an mãi được, anh đấy còn nhiều việc nữa.
Bây giờ mình phải đi cắt mấy cây tre về để làm cái cọc giữ đã. Cô đang làm gì vậy? Tôi đang làm cái bếp lò anh ạ. Vậy à? Vâng, tranh thủ hôm nay về sớm là tôi làm luôn. Anh đi vào đây ngồi uống nước đã. Ừ. Anh vừa đi làm về à? Tôi vừa đi làm về. Sáng nay cô làm gì? Tôi đi thu hoạch ít quả rồi cũng bán xong rồi, hôm nay về sớm. Anh uống nước đi. Cô có vẻ hợp với lại nghề buôn bán nhỉ? Vâng. Cô uống nước đi. Hôm nay về sớm là tôi tranh thủ làm luôn cái bếp lò, không sợ mưa gió ấy. À, Đun nó vất vả anh ạ. tôi cũng đang bảo là xuống xem cô có việc gì để giúp cô. Thế cô đang định làm bếp lò ở chỗ nào? Bếp lò tôi định làm ở chỗ này này anh. Tôi nghĩ là chỗ này hợp lý đấy. Chỗ này cũng được đấy. Thế để tôi giúp cô làm nhé. Vâng ạ. Đi chúng ta làm đi. Cô định bổ những cái cây tre này ra để đóng ghép xung quanh này. Vâng ạ. Tôi có ý này, khả năng chúng ta đóng ghép vào xung quanh thì chúng ta sẽ tận dụng cái ván này, quay vào xong chúng ta đổ đất cao lên một phần, xong thì chúng ta mới làm cái bầu lò. Vâng. Hôm nay anh đi làm về sớm nhỉ? Hôm nay cứ hết giờ nhà nước là về thôi cô. Để tôi. Cô lấy cái gì về kê mới được. Đây cô lấy cái này kê, có gót nhọc này. Vâng ạ. Tre này nó khô khô cứng thật đấy. Vâng. Dễ như kiểu tre cưa.
chắc tạm bằng này cô lấy ra này vót thì tôi đi Vâng. đóng cái khung. Vâng. Nó xong rồi. Vâng ạ. Anh đưa đây tôi giữ cho. Chắc chúng ta chỉ làm cái tầm này thôi nhỉ, còn ngoài kia mai mình còn làm cái hàng mình đào cái này cho nó. Này chúng ta phải đọc chắc chắc một tí, không tí nó bửa đấy. Vâng. Chắc được ấy, cô đi lấy cho tôi tấm ván đi. Cái tấm ván. Nóng quá ngồi nghỉ tí đã anh ơi. Thì tôi cắt nốt cái ván này. Nghỉ uống nước đã anh ạ. Hôm nay không nắng mấy mà oi thế. Trời oi thật đấy. Anh nóng thì cởi bớt áo ra đi để tôi cất vào trong này rồi. Chắc có lẽ phải thế được, tôi thấy thời tiết này chắc tối nay lại mưa. Anh uống nước. Ừ. Cô cầm cho tôi cái búa đây. Vâng. Đây. Đây thôi, bây giờ chúng ta đổ đất vào đây. Tí nữa lên một tầng nữa chúng ta mới làm cái bầu lò. Vâng. Chắc chúng ta lấy luôn đất ở tả ly, tôi lấy cuốc đấy. Chắc chúng ta lấy đất ở đây để cho vào cho nó gần thôi nhỉ. Vâng. Đất đỏ này nó mới chắc. Hót vào cái ô này à anh? Đúng rồi, cô hóc vào đấy đi. Cái đất này nó dẻo nhỉ anh nhỉ? Ừ. Đất này tí chúng ta đầm chặt xuống là nó đẹp lắm.
cái kia thì tôi đầm xuống, để đầm chắc nó mới ở. Cái này ha, đầm chặt vào thì nó mới đẹp. Vâng. Tối qua làm xong cái phòng ngủ của tôi ngủ yên tâm hơn hẳn anh ạ. Ừ. Mai cô đi chợ thì mua quả khóa về khóa vào. À vâng. Để đồ ở trong đấy xong rồi khóa vào. Vâng ạ. Ở đây an ninh cũng tốt thôi nhưng mà mình cứ đề phòng. Vâng. Sắp được lớp này đấy, chắc phải đầm lớp này cho nó chắc xuống. Anh đưa cho tôi cây tre này để tôi hộ anh. Làm một tầng nữa, mình phải làm một tầng nữa thì mình nấu mình đỡ phải cúi. Cô đầm nốt để tôi đi lấy ván về tôi làm lên một tầng nữa. Vâng, anh cứ đi đi. Nó cao cao một tí mà mình nấu mình không phải cúi. Anh cứ đi lấy đi. Tầng này nữa mới ổn gọn. Vâng. Tôi vẫn đang đào đất để cho vào thêm. Đất ở đây cô. Vâng. May chỗ đất này chỉ gần. Hay là nó ở gần đây. Đưa cho tôi cái cuốc tôi sang. Đây nha. To này mệt nhưng mà cũng nấu nó thoải mái. Vâng. Làm cái bé quá đi nó chặt. Vâng. Chắc đất tầng nữa đấy cô. Vâng. Cô cho khắp này thôi. Anh tầng này ra kia ngồi nghỉ thì đã anh ạ. Trời nóng oi lắm. Đi. Ngày nào cũng mưa thôi. Tôi thấy trời sấm sấm rồi đấy. Ngồi kia nghỉ đã anh ạ. Chị đã cô. Anh uống nước đi. Uống nước đi. Tôi thấy lúc nãy là anh từ cơ quan anh về đây luôn à? Tôi ở cơ quan hết giờ tôi về đây luôn. Trời nếu mà đêm nay mưa thì cô phải để ý đấy nhá. Vâng. Rông lốc xoáy nếu mà sợ nó nguy hiểm ấy. Vâng. Chúng ta làm tiếp. Vâng. Cái này có làm cao không nhỉ anh? Làm bằng cái mặt này thôi xong mình lên một tầng.
này đất chắc là được rồi đấy anh nhỉ? Chỗ này lấy bằng này thôi thì làm quân lên để làm cái lò. Vâng. Kia tôi thấy có vườn chuối người ta có những cây thu hoạch đấy. Vâng. Cô ra cô chặt về đây một cây để tí làm cái bầu lò, làm cái lò. Được, tôi đi chặt. Dao đã. Này cũng ổn phết rồi đấy, mình làm cái khuôn, cô ấy lấy cái chuối để mình làm cái lò thôi. Tôi chặt chuối về rồi này anh. Ừ. Bằng cây này đủ chưa anh? Trong cây thôi. Vâng. Tôi mở ra. Đây ạ. Cái này vốt cọc à anh? Ừ. Cô ra lấy cho tôi 2 cái tấm ván ngắn ngắn đẹp đẹp ở đây. Vâng. Cái tấm này phải không anh? Ừ. Mấy tấm này đủ chưa anh? Chắc là đủ. Cái này phải đóng cọc vào chưa anh nhỉ? Ừ. Đợi đây tôi làm cái gì chắc vẫn phải chứ không phải đóng cọc. Tôi nghĩ là được. Thế này anh làm 2 cái bếp luôn à? Ừ, làm 2 cái.
À cái này là anh làm cái chỗ để đường mình đun cái bếp lên đây đúng không? Cô cho đất vào đây cho tôi xem. Vâng, anh giữ nhé. Cái đoạn này là phải làm cẩn thận đấy. Đoạn thế thì làm nhanh được, nhưng mà đoạn này là phải làm cẩn thận. Làm được cái bếp nó đứng như thế này thì mình đun nên nó đỡ đau lưng. Ở bên này cho tôi. Được. Cái đất này nó đất đỏ nó dẻo rồi anh nhỉ? Trời mưa rồi anh ạ. Không nhanh là mưa mình không kịp đâu. Cố hót cái đất này vào cho nó đầy cái khoang này. Vào khoang đấy. Đập. Vâng. Tôi thẳng chỗ nó đỡ mất. Khi nào làm xong cái này thì mới tháo cái chuối này ra anh, hay là mai mới được tháo? Tí nữa mình đầm chặt là mình tháo luôn. Vâng. Tháo luôn mình còn quét cho nó rộng. Vâng. Không phải né đi đâu. Phải đào thêm một ít đất nữa anh ạ, nó mới bằng được cái này. Cô cứ cho nó bằng cái mặt mép bên ngoài. Vâng. Chắc sắp được rồi cô. Vâng. Cho nó lồi lên một tí thôi mình đầm nó là vừa. Các đầm xuống thì vẫn phải hót thêm mấy xẻng vào. Tôi đầm. Vâng. Ngay gần ổn rồi đấy cô. Vâng. Đây là may có hai người làm, với một mình tôi không biết bao giờ mới xong. Tôi cứ tưởng là nó dễ lắm, hình dung trong đầu thì dễ nhưng mà thực tế là làm đào cái đất này vất vả rồi đấy. Cái bếp cao tầm này là được rồi anh nhỉ? Chắc phải rải thêm lớp đất mỏng mỏng đấy nha cô. Rồi, tôi lấy cái đất vụn vụn nhé. Đấy, thêm vào đây cho tôi. Vâng. Rải hết mặt à anh? Rải một lớp mỏng mỏng. Phẳng. Được rồi đấy cô. Đầm nốt thế này.
Đập như thế này nhìn đẹp nhỉ anh sắp nhỉ? được rồi đấy cô. Vâng. Ổn rồi đấy, để tôi gỡ cái này ra xem nó như nào. Vâng. Sang đây hộ tôi đập cái này bên này. Nãy cứ tưởng mưa được to. Rồi, cái mưa. Cô cứ cầm lấy cái mặt đấy phẳng vào nhé, để tôi moi cái chuối này ra. Vâng. Chắc phải đi vào cái thuộng này. Nhìn ngắn thế mà chặt thật đấy. Vâng. Ngắn ra. Cái đất này nó dẻo ấy, nó dính chặt lắm anh ạ. Ừ. Rút được lên rồi anh ạ. Ừ. Tôi tháo nốt cái bên này nhá. Anh ơi, anh với cho tôi cái nồi kia để tôi đặt thử xem nào. Ừ. Để còn chỉ cái miệng giò. Vừa khít rồi đấy anh ạ. Bên là nồi, một bên cái bên này làm rộng hơn một tí. Vâng. Cái miệng trên rộng ra để đi chảo. Vâng. Cái bên này là để dùng chảo như anh này, để cho nó to. Lên lên này, lên lên miệng trên. Vâng. Cái bếp này đun nó đỡ gió. Vâng. Anh ơi, loay loay tập này được chưa anh? Chảo đặt lên. Xoay cho nó chỗ nào nó đen thì cũng cắt bớt một tí. Đây, rồi anh cắt đi. Lấy le trên này thôi, dùng le rộng vào cái miệng trên này. Tôi nghĩ thế này là được rồi đấy. Anh để giúp tôi cái này xuống đi.
ván này ra xem như nào. Tháo hết luôn này. Được rồi ạ. Tay con nhỏ có đầm chỗ này chứ. Còn thế. Cái này anh phải lấy cái tiền được. Chắc là của dọn rửa đấy. Sau này là dọc luôn. Chắc là sầm chớp. Sầm đủ. Chắc lấy cái cưa cắt qua đây đi cậu. Để hai cái tấm này luôn. Tấm này mắc cái không lấy ra. Đưa cắt. Anh cắt nhá, tôi dọn dẹp cái này. Có dụng.